Năm nay đã 16 tuổi, nhưng em Nguyễn Ái Xuân chỉ cao 1m42. Căn nhà nhỏ nửa gạch nửa lá nằm sâu trong ấp Nhất, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, nơi em Nguyễn Ái Xuân sống cùng với bà nội và phải từng ngày chống chọi với căn bệnh tiểu đường quái ác. Nép mình trên chiếc giường tre ọp ẹp, Xuân cho biết hơn 10 năm qua, cơ thể của em dần trở nên rệu rã, di chuyển rất khó khăn. Thân hình của cô bé 16 tuổi hiện chỉ gói gọn trong 24 kg, thậm chí có lúc chỉ còn có 19 kg, nên đành phải gác lại chuyện học hành để chạy chữa thuốc thang. Dạ, tại vì lúc đó em ngồi hết nổi rồi. Em ngồi em đau, em học không nổi. Với nội nói, thôi ốm quá là cho em nghỉ đi, đặng đi chạy thuốc chứ học không nổi. Nghỉ học rồi nội dẫn em đi hút thuốc nam uống. Lúc đó là em chưa có đi bệnh viện nhi đồng, đi hút thuốc uống. Cái mấy thầy hút thuốc nói em bị ban, mà hút uống hoài luôn mà không hết. Cái uống riết là bữa đó cái tay em bị đau, cái nó nhức. Cái nội mới dẫn em lên nhi đồng 1 để khám bệnh. Khám bệnh cái bác sĩ kêu em nằm viện để theo dõi. Nằm viện ngày nào bác sĩ cũng lấy máu em hết. Lấy máu rồi nằm ở đó cỡ nửa tháng bác sĩ mới biết bệnh. Bác sĩ nói em bị tiểu đường, thử đường lên là đường tới 600 mấy lần. Năm nay Xuân được 16 tuổi, cái tuổi đẹp nhất của đời người. Nhưng em lại phải từng ngày chống chọi lại số phận nghiệt ngã. Em còn quá nhỏ nhưng lại mắc phải căn bệnh người lớn. Rồi đây, căn bệnh mãn tính này sẽ theo em đi đến hết cuộc đời. Vì căn bệnh của Xuân không có thuốc chữa, chỉ biết cầm cự từng ngày dựa vào mũi kim, viên thuốc. Nó còn nhỏ quá, cô cũng không có nghĩ là nó bệnh như vậy. Bởi vì cô chạy hồi nhỏ thì nó đi học mà nó bệnh như vậy. Cô thấy ngày nó ốm. Mà cô thấy vậy nó đâu có biết bệnh tiểu đường đâu. Cô cũng chạy dữ lắm, đi chỗ này ai chỉ đâu thì cô đi đó. Mà giờ cô cũng không biết nghĩ làm sao. Lên bác sĩ thì nói nó bệnh tiểu đường. Mà nó nói con ham học quá, bây giờ con không biết làm sao nói. Giờ cô cũng lo bây giờ tới đâu rồi tính tới đó, chứ giờ cô cũng hết biết khả năng nổi rồi. Cha mẹ thì nghèo khổ, đi bằng mướn bằng thuê. Cảm thấy rất là buồn, nội em khóc nhiều, rất là nhiều. Đầu tiên em cũng không biết tôi bị tiểu đường, là em cũng không có buồn. Mấy ngày sau bác sĩ nói bị tiểu đường là phải chích suốt đời luôn, không thể nào bỏ thuốc được. Cô gái bé nhỏ, yếu ớt mỏng manh này đã trải qua đến 3 lần tháo khớp để duy trì sự sống. Xuân sợ gió, sợ mưa, ám ảnh nhất là vào mùa lạnh cuối năm làm các khớp ngón tay, ngón chân đau đến tận xương tủy. Em lại phải đi cắt các đốt chi của mình. Dạ, mỗi lần đau nhất là em sợ lắm, em sợ phải đi vô bệnh viện. Mấy lần ngoại tử là bác sĩ tháo khớp của em nên em sợ vô bệnh viện lắm. Em tháo khớp đã 3 lần rồi nên em sợ lắm. Lần đầu tiên là tháo hai lóng tay, lần thứ hai là em tháo 2 ngón chân, và lần cuối cùng là em tháo 1 ngón chân. Nên bây giờ em sợ vô bệnh viện lắm, em sợ. Với em sợ tới trời lạnh lắm, trời lạnh là em bị ngoại tử, em bị tím ngón tay, ngón chân là lên bệnh viện là phải tháo khớp của em. Kể từ ngày Xuân phát bệnh, mọi sinh hoạt của em đều do một tay bà nội chăm sóc. Bà mẹ Xuân vì hoàn cảnh khó khăn, hai vợ chồng phải nương nhờ gia đình ngoại ở tận An Giang. Ngồi bên cạnh đứa cháu gái tội nghiệp, bà Nguyễn Thị Sáu cố kìm nước mắt, nắm lấy đôi bàn tay gầy gò của cháu trong bất lực. Giả như bà có thể gánh lấy cái đau này thay cháu, giả như trong nhà còn gì quý giá để bán chạy chữa thuốc thang. Tháng nào tôi cũng chở nó đi bệnh viện hết trơn á. Mỗi tháng là mỗi 1 tháng là nó chích, mỗi 1 ngày là nó chích 3 lần. Là bây giờ nó đau quá, nó da không à, bây giờ bác sĩ giảm cho nó hết 1 lần.
là còn 2 lần, là sáng chiều, là nó xương chứ còn cái da không à. Đi mỗi tháng là 1 tháng 2 triệu, 2 triệu mấy. Rồi đi lên là bác sĩ khám cho nó, là cấp thuốc cho nó, là thuốc chích, thuốc uống, rồi thuốc thử đường là kia là mua, là toàn bộ là thử đường là mua không. Rồi tôi là thấy nó đau quá, cái kim nó bự quá, tôi mới bỏ kim đó, tôi mua kim khác cho nó, là mỗi tháng mỗi đi. Mỗi ngày, bà Sáu nhận hộp dịch thả đồng của người dân để đi lên xã bán kiếm lời, góp nhặt cũng được hơn 100.000 một ngày. Số tiền ít ỏi có được, bà Sáu đều dành hết vào việc chữa bệnh để duy trì sự sống cho đứa cháu gái tội nghiệp. Tôi nuôi được là cũng dịch là cũng chồi 20-30 con, rồi thì cũng bằm chuối cho ăn, rồi bán thì cũng đi tới, tôi đi tới đi lui, bán là được có khi 1 triệu mấy, 2 triệu. Dẫu cho đau đớn luôn dày vò lấy cơ thể bé nhỏ, nhưng không để bà lo lắng. Lúc nào Xuân cũng tỏ ra mạnh mẽ. Dù hoàn cảnh khó khăn, tất cả tiền kiếm được đều phải dành dụm lo thuốc men cho em, nên bữa cơm chiều của Xuân cũng đạm bạc hơn trước. Mà nó ngày nó gút, nó ốm, gút không để ngồi được, ngồi thì đau đít xương không mà, cái đít nó xương không mà không có miếng thịt thà nào hết trơn á. Tôi tưởng đâu là lớn mới bị ra về, nhỏ cũng bị nữa. Với lại em bị bệnh gan nhiễm mỡ nữa, mà tại số em vậy rồi nên thôi. Nhưng mà em cầu trời cho sức khỏe em nó bình nó ổn là được rồi. Em bình nó ổn để em có thể sống với bà, sống với gia đình là được rồi. Mỗi ngày thức dậy, Xuân lại được bà nội chăm sóc. Chỉ có điều sức khỏe của nội mỗi ngày một yếu đi. Chẳng ai biết được bà sẽ bên cạnh em thêm bao lâu nữa. Trong căn nhà sập xệ, hai bà cháu dựa vào nhau. Tiếng nói thỏ thẻ dễ thương của Xuân chốc chốc lại vang lên. Cha mẹ đi mần mướn đang nuôi 2 nhỏ đó, 2 đứa đi học. Dạ. 2 thằng trai. Nhà cũng khó khăn ha. Nhà. Rồi đi đâu? Ở đậu người gì? Ở đậu nữa, không có nhà cửa luôn. Không có nhà cửa chân, ở đậu người gì? Nó thấy khổ. Dạ. Tôi nghiệp 2 đứa cháu nữa. Đây là Xuân là chị hai hả? Chứ chị hai. Đó, Xuân. Dạ em vô phòng mổ là 4 lần rồi. Nó nằm là ở trên 1 tháng là tới 30-40 triệu lận. Vậy hả? Còn nó ăn uống ở ngoài là mình lo riêng á. Dạ. Còn nó nằm là 30-40 triệu lận. Bây giờ nằm tháng mấy, nó nằm 3 lần rồi. Dạ, nằm tháng mấy không. Bây giờ nó nằm trong phòng của cứu không à, không có nằm ở ngoài. Chú thấy lên lần nào là nằm cũng từ 20 nửa tháng trong phòng cấp cứu á. Cũng nói bác sĩ, nó nói trời bác sĩ ơi, tôi cứ nghĩ là già mới bệnh chứ còn nó còn nhỏ mà đâu có nghĩ nó bệnh tiểu đường. Bác sĩ cũng nói trời ơi bà nội ơi, nhiều lắm, nhỏ cũng bệnh nhiều lắm. Ở cái tuổi 16, em còn đó những ước mơ dang dở mà có lẽ chẳng bao giờ em thực hiện được. Bà nội chỉ ước rằng có điều kiện hơn nữa để duy trì thuốc men chữa bệnh cho Xuân.